tôi sẽ từ chối cửa hàng ăn uống mất vệ sinh. Đừng cần tôi không cho phép kinh doanh và cung cấp thực phẩm bẩn. Tôi không lựa chọn thực phẩm không rõ nguồn gốc cho gia đình. Tôi không dùng hóa chất để trồng trọt và chăn nuôi. Nói không với thực phẩm bẩn.